Có một cái project mà ở BCG là mọi người cần analyze cái survey đó kiểu 24 hours. Tại vì mọi người rất là gấp. Tại vì mọi người launch cái survey đó rất là trễ. Mọi người bảo là ok dùng Excel để mà làm cái đó. Thì em kêu là không, em không thích xài Excel. Cho nên em đã build một cái kiểu cái script mà kiểu dùng SQL ở trong R để mà em analyze cái script đó. Thì mọi người estimate cái time là tầm kiểu một đêm chẳng hạn để mà analyze cái dataset đó. Thì em analyze trong vòng 30 phút. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn trở lại với Sunny Valley, thung lũng nắng, nơi chúng ta gặp gỡ những khách mời thật là đặc biệt để lắng nghe câu chuyện về hành trình và phát triển của họ. Gặp gỡ hôm nay chúng ta sẽ được nói chuyện cùng Thu Đặng, cô gái sinh ra tại Nha Trang, Việt Nam, rời nhà từ năm 16 tuổi để theo học tại University Mahindra College tại Ấn Độ, hiện đang làm việc trong lĩnh vực dữ liệu tại Mỹ. Từ những ngày đầu bước chân vào thế giới công nghệ, Thư đã không ngừng thử sức ở nhiều môi trường khác nhau, từ các tập đoàn lớn như BCG, Deloitte, Momo đến những startup năng động ở Singapore và Mỹ. Giờ đây với vai trò là Analytics Engineer tại Lucid Software, Thư đang biến những con số khô khan thành những câu chuyện dữ liệu đầy ý nghĩa, giúp doanh nghiệp đưa ra quyết định thông minh hơn. Điều khiến mình ấn tượng ở Thư không phải là sự thông minh và bền bỉ, mà còn là tinh thần học hỏi không ngừng và cách em định nghĩa thành công bằng sự phát triển nội tâm, dám thử, dám sai và dám sống thật với chính mình. Trong tập này chúng ta sẽ cùng trò chuyện về hành trình rời Việt Nam từ năm 16 tuổi và những năm tháng tại URC, con đường từ tư vấn, tài chính đến dữ liệu và công nghệ, cách Thu tìm thấy ý nghĩa, sự cân bằng và niềm vui trong hành trình phát triển sự nghiệp của mình. Các bạn hãy lắng nghe nhé! Xin chào Thu. Hello Thu, welcome to Sunny Valley Podcast. Great to have you here. So let's warm up with hành trình 16 tuổi rời nhà để đi học UC. Của chị Sunny dễ hơn, chị đi Canada. It's easy to explain to people. Nhưng mà của em, năm 16 tuổi em rời nhà sang Ấn Độ đi học UC Mahindra. Ba mẹ em nói gì? Wow, that's a long story. Nói chung là lúc đó em nhận tên đi Ấn Độ thì em nói là em phải đi thôi. Bố mẹ em rất là support. Thì cái chuyến đi đó là cái chuyến đi lần thứ ba em ở trên một cái máy bay. Trước đây em chưa bay bao giờ. Em nhớ mãi là cái chuyến bay là buổi chiều. Cho nên là tối hôm trước đó mẹ em với em đi tàu vô Sài Gòn. Cái xong rồi cái lúc hai mẹ con kiểu ngồi 6 tiếng ở sân bay, ngồi nói chuyện rất là lâu, xong rồi ngồi kiểu nói về những ước mơ của em. Sắp lên cửa sân bay là mẹ em nhìn em, xong rồi mẹ em kiểu giống như là sao khóc mà không thể mà quyết tâm không khóc. Rồi mẹ em bảo là làm sao mẹ có thể khóc được khi mà con kiểu sắp đi tới những vùng đất mới để kiểu làm những điều mà con thích, kiểu làm những điều mà con đã hằng mơ ước á. Cái xong nói chung là lúc đó em khóc như mưa. Thì cái chuyến bay từ Sài Gòn đi Ấn Độ thì chỉ có một mình em thôi. Thì cái đó là lần đầu tiên mà em bay quốc tế mà một mình. Thì em tới sân bay Ấn Độ, thì nó rất là lạ á chị, tại vì lúc đó là em hông có một cái SIM card, em không nói chung là hồi hồi đó em cũng ngu ngơ lắm, mà bố mẹ em cũng không rành cái này, cho nên là hồi đó em tới sân bay là cũng không có sóng điện thoại, mà cũng không có wifi để mà nhắn ba má là em tới thành công rồi. Mà bố mẹ em cũng lo, tại vì Ấn Độ á chị. Đối với em thì em thấy nó rất là bình thường, tại vì nó cũng chỉ là một đất nước thôi á. Và, thì em cũng quằn quại cố gắng tìm wifi để mà, nhắn tin bố mẹ. Thì lúc đó là em arrive tới sân bay thì trước đó mọi người có coordinate là, giờ này thì đứa nào tới để tìm nhau. Thì em cũng tìm được một vài đứa bạn, thì tụi nó cũng, kiểu, same situation là cũng muốn tìm wifi để mà nhắn bố mẹ. Nói chung là em tìm được cái đoàn mà ở trường mà tới đón tụi em. Có xong rồi phải phải đi tiếp, cũng phải 6-7 tiếng xe nữa để mà tới được trường á chị. Tại vì trường thì rất là xa sân bay, nó ở trên một cái đồi mà, tận một ngày sau khi mà em tới, một ngày sau khi tới mà, kiểu, tới trường set up wifi hết thì mới nhắn
được bố mẹ là em tới rồi. OK. Wow, adventure. Em, chắc là biết chị Trang, đúng không? Chị Trang, ờ, khóa trước em rất là nhiều. Chị Trang hình như là học sinh đầu tiên ở Việt Nam đi Ấn Độ hay sao ấy. Chị Trang kể là "Yeah, Milky tell people that, you know, là chị đi du học Ấn Độ, thế là cả họ hàng mọi người, kiểu, "What? It's so weird." And, thế thì lúc mà đến, Mahindra thì, có những cái gì chị tin là có rất là nhiều điều kỳ lạ so với ở Việt Nam. Có những cái điều nào mà em thấy là ấn tượng hay là surprise nhất khi mà em đến Ấn Độ? Surprise nhất, em nghĩ là tại vì cái trường em ở trên một cái đồi, cho nên là lúc mà em tới thì first impression là mọi thứ nó rất là xanh. Ừm, Lúc mà em tới trường là trùng cây mà xanh, mà lúc đó là monsoon nữa cho nên là mọi thứ rất là sinh sôi nảy nở, rất là xanh. Khi mà em ở đó được một vài tháng, ừm, 1 năm, 2 năm thì em cảm thấy là em học được rất nhiều thứ á chị. Kiểu, nói thiệt là mọi người rất là nice, bạn em, xuống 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 thành phố, cái xong rồi, kiểu, lúc nào mà bị lạc đường á, là sẽ, kiểu, có luôn luôn có những người local, xong rồi tới hỏi là "Sao, muốn đi đâu?" Cái xong rồi tụi em chỉ bản đồ là muốn đi chỗ này là người ta dẫn tới. Mọi người hông có nói về yes, cái việc đó nhiều, thì em nghĩ ờ, là em rất là thankful khi mà em có thể được tới Ấn Độ để đi học, để mà học những cái để mà nhìn thấy những cái thứ, những cái, tình người, những cái văn hóa mà, kiểu, không không được nhắc đến nhiều trên realized on media. media. Yeah, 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 yeah. yeah, yeah. Ô kê. Và trong cái thời gian mà 2 năm học ở, Milky ấy thì đâu là những cái kỷ niệm mà đáng nhớ nhất đối với em? Rất là nhiều, em nghĩ là đáng nhớ nhất mà nó thay đổi cuộc đời em luôn á, là lúc mà em, cạo đầu để donate Wow! tóc, Ừ, cho, kiểu, một cái foundation này, mà nó dùng tóc để, kiểu, tóc giả, để làm tóc giả cho, những bệnh nhân bị ung thư hoặc là nếu mà tóc ngắn quá thì có thể, kiểu, dùng để làm những cái material, những cái chất liệu mà, kiểu, có thể hút dầu trong biển á chị. Thì em cảm thấy rất là I fell in love with the mission, em cảm thấy em phải làm thôi á. Và, kiểu, hôm đó nói chung là hôm đó là một cái ngày rất là emotional đối với em, tại vì không ai trong gia đình em mà support em làm cái chuyện này. Kiểu, cái việc mà con gái mà không có tóc nó là một cái sự rất là không không bình thường. ở Việt Nam thì cái ừm, hôm đó là một cái ngày rất là emotional đối với em, tại vì em ở đó em không biết là em có nên làm hay không. Em đã nói chuyện với bạn thân em là em phải làm thôi, nhưng mà khi mà em nói chuyện với gia đình em thì gia đình em không không chịu. Cái xong rồi em đứng ở đó, kiểu, em cứ suy nghĩ lại, kiểu, mình có nên đi không? Kiểu, em không có thể nào em có thể về nhà khi mà em không làm cái này được. Ờ, cho nên là lúc đó là, kiểu, em lại ngồi xuống em kêu là "Ô kê, tao sẵn sàng rồi", kiểu, I'm so ready. Và, kiểu, lúc đó là em chặn đầu. Da cạo mà, trọc luôn á chị. Nói chung là cái experience đó em nghĩ là nó rất là life changing. Em nghĩ là ừm, em biết được là ai, kiểu, support em, ai không á. ừm, ừ. Thế là Yeah, ba mẹ em lúc em về thấy như thế thì nói sao? mẹ em rất là support. Ờm, bố em thì không không yeah, không fond of it. Okay, Yeah, yeah, I know how that feel. Như kiểu chị xăm yeah, hình đầu tiên ấy, mẹ chị, kiểu, supportive sau, ba chị, you know, no emotion, but now they like so normal when yeah. it Yeah, same. No, I have the exact experience as well. Em nghĩ là sau cái experience đó á chị, ờm, không phải là em trở thành một đứa con hư, nhưng mà em trở thành một đứa con rất là rebellious. Em nghĩ là, kiểu, cái gì mà em muốn làm thì em sẽ làm á. Em, kiểu, em cảm thấy là cái experience đó nó rất là empowering, nó làm em cảm thấy rất là mạnh mẽ, nó làm em, kiểu, tin vào cái việc mà em quyết định. Yep, yep, yep. Thì cái lúc đó Ừm, cũng phân bì, tại vì hồi đó cạo đầu xong về nhà cái rồi đi làm tình nguyện ở một cái, orphanage, ở gần nhà. Thì, kiểu, đó là, em dạy tiếng Anh cho mấy đứa nhỏ ở trong cái orphanage đó. Thì, lúc đó mấy đứa nó bảo là "Ủa, vậy là anh hay là chị?" Kiểu
thôi mà tụi nó hỏi những cái câu hỏi á chị, mà, kiểu, Ừm, em cảm thấy là, mình cũng buồn thì cũng buồn á, nhưng mà ừ, thiệt sự nó làm cho mình mạnh mẽ hơn á. Tại vì sau này, kiểu, khi mà em làm những cái thứ mà, kiểu, nó rất là, ừm, kiểu, rất là lạ chẳng hạn, thì em, kiểu, cũng không bị phase, cũng không bị, kiểu, thấy, ờ, kiểu, tại sao mà mình làm vậy thì người ta nói gì á. Tại vì em đã có cái trải nghiệm ừm, về rồi á, và yeah, em đã học là em phải tin vào cái quyết định của em á, cho nên ừm, là, em nói chung là life changing experience for me, kỷ niệm đáng nhớ yes, same học for ở me. yeah. Chị nghĩ là cũng dành cho rất là nhiều bạn khác ấy đã học ở UC ra đó là UC giống như kiểu, train us for a lot of other things in life, you know, from, being true to ourselves to, oh, academics wise, university is easy because you did the IB, you know? Ờm, ờm, chị muốn biết là có những cái bài học hay là giá trị nào mà từ cái thời UC đến giờ mà em vẫn giữ cho mình, trong cái quá trình trưởng thành của mình không? Nghĩ là Ulysses dạy em rất là nhiều về cái việc mà nghe và hiểu những người from very different backgrounds. Hồi đó là em chơi với rất nhiều bạn và, kiểu, cũng nói chuyện với rất nhiều bạn. Có một đứa bạn thân của em người Ấn Độ mà ở Saudi Arabia, em nói chuyện với nó, kiểu, rất, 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 rất nhiều á. Và, kiểu, có một đứa bạn ở Taiwan, thì em nghĩ là dạ, bạn thân của em ở Taiwan và Saudi Arabia, thì em nghĩ là nghe, nói chuyện với tụi nó, kiểu, debating about, kiểu, philosophical things, Ừm, kiểu, understanding, hiểu được cái culture của tụi nó và, kiểu, tại sao cái culture nó drive tụi nó để làm những cái điều này á, để tới Ấn Độ để hứm, học, để, kiểu, học những cái thứ mà tụi nó thích. Ví dụ như yeah, là con bé Saudi Arabia bạn em, nó học arts, mà, kiểu, nó mê arts, mà nó mê mê mà quên ăn quên ngủ luôn. Thì em, kiểu, ờ, kiểu, trời ơi, nó có thể, kiểu, thức khuya để mà nó làm đồ án của nó á chị, và, kiểu, em ừm. rất là appreciate cái chuyện đó. Cho nên là, kiểu, em muốn nghe và hiểu được là tại sao, kiểu, cái gì mà thúc đẩy nó để nó làm những cái việc như vậy á. Ừm, Xong rồi em cũng làm những cái điều em cũng lắng nghe, những cái đứa bạn mà cùng phòng của em, kiểu, em cũng hỏi rất nhiều em là một đứa rất là thích hỏi, là, kiểu, em sẽ hỏi, kiểu, cho tới khi nào mà, kiểu, hết chuyện là nói vậy thôi á. Thì, yeah, em cảm thấy là cái giá trị đó nó vẫn luôn ở với em tới bây giờ. Em em rất là thích hỏi, thích nghe, ờm, ừm, em nghĩ là đó là lý do, mà em rất là thân với gia đình host của em ở ở bên này. Và gia đình host của em thì cái beliefs của họ rất là khác với beliefs của em. ừ, ví dụ, Yeah, thì, họ là, Republicans, còn ừ, em thì không. ừ, Ờ, thì nói chung là cái narrative khi mà mọi người nghe là, kiểu, ờ, ờ, ờm chuyện chính trị ở bên Mỹ á, thì mọi ừm, người nghĩ là, kiểu, ô kê, ai mà không ủng hộ ông Trump thì sẽ ghét những người ủng hộ ông Trump, chẳng hạn như vậy. Thì em em cảm thấy là, tại vì người ta rất là tốt với em á, cho nên cái chuyện mà, kiểu, political như vậy, người ta ủng hộ ai á thì nó hông có phải là cái vấn đề của em. Cái mà em quan tâm á, tại em tò mò là tại sao người ta lại support ổng. Cho nên là em sẽ hỏi, tại sao lại như vậy? Kiểu, I just wanna learn more. Tại vì em nghĩ là nếu mà em cứ ở trong một cái bubble của em mà, kiểu, em chỉ lắng nghe những cái người mà, kiểu, ủng hộ những cái beliefs, những cái niềm tin mà em có, thì, em sẽ không có học được nhiều. Đó là cái ở Udacity mà nó theo em tới tận bây giờ. same. Đó là, một cái này rất là helpful, đặc biệt là trong môi trường công việc nữa. Khi mà nói chuyện với người khác thì chị có thể là khác quan điểm ấy. Chị cũng giống em đó, chị cố gắng hiểu vì sao người ta nghĩ như thế thôi. I'm just curious. Yeah. À, yeah. Và cái môi trường quốc tế ở UC đã ảnh hưởng như thế nào đến cái cách em lựa chọn nghề nghiệp sau này? Chị thấy là em xây dựng sự nghiệp trong lĩnh vực dữ liệu thì, yeah, maybe là mình sẽ move on that topic, để hiểu thêm về cái quá trình phát triển nghề nghiệp và tư duy của em. Chị sẵn sàng chưa? Đây là một câu chuyện rất là dài nha. Yeah, chị thấy là em làm nhiều nhiều thứ. Chị thấy em hình như là làm ở BCG, Deloitte, Momo.
Rồi sau hiện tại là bạn Lucid ở Lucid Software về, liên quan đến công nghệ và dữ liệu. Yeah, I'm ready. Hứm. Tell me Thì story. nhá, ừm, cái mà nói chung là ít người biết, là em đã chuyển major và, kiểu, combinations of major của em chắc cũng phải 13 lần. Nói chung là em apply vào McAllister, em Ừ, apply tâm lý học. ừ, Lúc đó là em muốn học psychology tại vì hồi mà ở, UWC thì em take psychology HL, kiểu higher level và, kiểu, em rất là thích. Mà thì á, hồi mà ở UWC thì em muốn là trở thành một cái một pharmacist. ừm, Thì lúc đó là vào UWC thì em học, hóa HR, ờ, psychology HR, toán HR, và em học bio SL. that's very Em học tên Asian. nhưng mà at the end of the day thì em thích psychology, thì em muốn học psychology ở college. Cái xong rồi em cũng thử economics, tại vì hồi đó economics thì, kiểu, cũng sẽ ra thì sẽ được làm, consulting, làm này nọ. Thì có thể thấy là em để try out consulting. Năm nhất đại học, em học data science và nó khó tới cái nỗi mà ý là nó khó tại vì thầy rất là thông minh, nhưng mà thầy dạy em không có hiểu một cái gì hết. Tại vì thầy rất là thông minh á, cho nên thầy không có giải thích, kiểu, nhiều thứ á chị. Thì em ghét data science tới cái độ mà họ thề là trong cuộc đời em sẽ không có bao giờ làm cái gì mà nó dính tới data science. Wow! Thì em học statistics và, kiểu, thầy dạy statistics, kiểu, ôi, thầy, kiểu, giống như là, kiểu, làm em nhìn thấy là cái future mà, kiểu, em có thể vừa làm data mà em vừa có thể làm psychology và nếu mà em blend hai cái với nhau thì em có thể, kiểu, làm, một cái thứ gì đó mà liên quan tới customer experience để mà, kiểu, đo được, kiểu, mọi người interact với lại, kiểu, sản phẩm như thế nào. Rồi em thích, kiểu, cái việc mà nhìn vào data mà có thể, kiểu, deduce được là cái customer insights, của khi mà mọi người interact với sản phẩm chẳng hạn, thì để mà làm những cái thứ như là user experience, et cetera. Thì em rất là thích cái statistics và em pursue nó, in conjunction with psychology. Thì lúc đó là yeah, thì lúc đó là Covid chị. Cái việc về nhà thì rất là khó, tại vì em phải đi cái chuyến bay giải cứu về nhà. Nhưng mà anyway là em về được, cái xong rồi em làm Momo, lúc đó em cũng network, với lại các anh chị ở Momo, ở trên LinkedIn. Thì em network được với cái anh mà, kiểu, director của cái team Business Intelligence ở Momo. Thì em cũng nói là em rất là thích, kiểu, psychology, em rất là thích data và em muốn làm một cái gì đó mà có thể, kiểu, dùng psychology và data để mà, kiểu, đo được, kiểu, customer behavior. Thì ảnh kêu là "Ô kê, bây giờ team của ảnh là, kiểu, vừa có UX mà vừa có data, cho nên là perfect blend cho em." Thì em rất là thích, em bắt đầu làm Momo khi mà về nhà, ở cái vị trí đó được 5 tháng, em rất là vui. Thì sau cái 5 tháng đó em nghĩ là em muốn explore consulting because it has always been something that I wanna do. Thì em chuyển sang BCG. Ở BCG thì em rất là thích, kiểu, cái việc mà mọi người think very strategically about things. Ờ. Và, kiểu, có một cái lối suy nghĩ mà, kiểu, rất là structure, rất là systematic và em rất là thích nó. Nhưng mà ở BCG thì em vẫn vẫn, kiểu, rất là thích data. Thì giống như là có một cái project mà ở BCG là mọi người cần analyze cái survey đó, kiểu, immediately, kiểu, within, kiểu, 24 hours. Tại vì mọi người rất là gấp, tại vì mọi người launch cái survey đó rất là trễ. Thì mọi người bảo là "Ô kê, dùng Excel để mà làm cái đó." Thì em kêu là "Không thích xài Excel." Cho nên em đã build một cái, kiểu, một cái script. Hồi đó là em xài R, nhưng mà em build một cái script mà, kiểu, dùng SQL ở trong R để mà em analyze cái script đó. Thì mọi người estimate cái time là tầm, kiểu, một đêm chẳng hạn để mà analyze cái dataset đó. Ờm, thì em analyze nó trong vòng, 30 phút. Ờ, yeah, tại vì cái script của em chạy chạy cũng chắc cũng phải
Ít thôi, ờ, 5-10 phút. Ờ, tại vì mọi người chạy nhiều cho nên nó sẽ là 30 phút. Nhưng mà that to replace, kiểu, 5-6 hours of work, that's amazing. Và, kiểu, Ừm, em làm được cái script đó trước khi mà cái de cái data nó ra á chị, cho nên là em không có bị phí thời gian là, kiểu, ngồi chờ cái data nó ra, cái xong rồi em mới bắt đầu analyze. Mà, kiểu, em build thì nói chung là em lấy một cái draft data, em build cái script đó xong rồi cái data nó ra là mọi người xài cái script đó luôn. Thì lúc đó là cái moment mà em, kiểu, wow, kiểu, ngay cả khi ở consulting mà em vẫn rất là thích data, em vẫn rất là thích build một cái gì đó để mình automate things. Cho nên là em chuyển sang Deloitte, thì em network với lại mọi người ở Deloitte thì có một cái vị trí mà, kiểu, summer consultant làm, data consulting projects cho một cái conglomerates ở Southeast Asia, thì rất là thích. Hồi đó Covid chứ không phải là em, sang Singapore làm rồi á, thì tại vì cái project nợ sinh. Yeah, thì em rất là thích consulting ở Deloitte, vừa làm consulting, vừa làm technical work, everything is amazing. Và sau đó thì em về McAllister, và em, kiểu, take on một cái, computer science minor. Tại vì em nghĩ là để mà em đi xa trong cái chuyện mà data thì em cần understand, the deeper infrastructure things, underlying a computer, and computer science is the thing for it. Và em tìm được một internship, cái hè năm 3 thì cái hè rất là tốt tại vì em có được 5 cái internship. Cho nên là em quyết định là đi làm data science ở New York, ở một startup, và it was the most, kiểu, amazing professional experience. Tại vì một cái startup culture nó rất là thriving. You drive everything. Kiểu, whatever you exactly. produce, it makes a big difference, Yeah, yeah, for the company. Cảm thấy là rất là nhiều impact, mọi người rất là nice. Tụi em đúng là work hard, play hard, đi làm yeah. từ 8 giờ sáng tới 6 giờ đêm, tới 6 giờ chiều, cái xong rồi đi đi ăn cùng nhau. Tuần nào cũng phải đi ăn cùng nhau ít nhất một lần. Xong rồi em hang out với cohort của em, kiểu, literally every day. Um, it was a very fun experience, và em double down on it. Ừm, Thì nói chung là em làm data science thì em rất là thích data science. Ờm, nhưng mà cái spring mà năm cuối của em thì em quyết định là, kiểu, tại vì lúc đó là em cũng đủ tín chỉ rồi, cho nên là em quyết định là chỉ học 2 lớp thôi và đi làm, almost full time. ừm, Cái mảng này tên là Analytics Engineering, ờm, kiểu như là, kỹ sư dữ liệu. Ờ, thì giống như là mình xây một cái data pipeline mà để process cái data from the very beginning luôn. Thì đó là một cái concept rất là mới dạo gần đây á, tại yeah. vì tại vì dạo gần đây khi mà những cái công ty mà nó to lên thì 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 analyst không có đủ thời gian để mà, kiểu, vừa clean data mà vừa build dashboard. Nếu mà analyst của từng team mà clean data những cái kiểu khác nhau thì những cái metrics nó end up being, kiểu, different. Có thể là tên giống nhau nhưng mà, kiểu, having very different calculations and definitions. Cho nên that's how, kiểu, analytics engineering come in để mà nói chuyện với tất cả các stakeholders để mà thống nhất được một cái, centralized definition for certain metrics và, kiểu, build nó from the get go. Nên mọi người rất là xài. Lúc đó em intern xong em rất là thích cái việc đó. Và nói chung là em cũng có những cái offer khác nhau thì em quyết định là đi với cái công ty này để mà làm analytics engineering. Thì đó đó là cái việc mà em đã làm cho tới bây Yeah, giờ. yeah. Là Cái cũng gần journey của đây. em is so interesting. Yeah, em nghĩ là em thích cái việc mà em explore những cái ngành khác nhau, để mà khi Ừm, mà tới được cái ngành này em biết là em thích nó, em làm tại vì em thích nó. ừm, Chứ không có phải là, nghĩ là ô kê lỡ biết vậy mình chọn cái ngành này, biết vậy mình chọn cái ngành kia. Không, hứm. tại vì em đã thử hết rồi á. Yeah. Ừm, Chị hiểu cái cảm giác đấy. Đây là cái mà chị muốn, highlight để cho các bạn đang lắng nghe, để hiểu đó là, oh, you can try as many things as you want, when you were younger, để mà có thể tìm được cái mà mình enjoy the most. Bởi vì là at the end of the day thì mình dành hầu hết thời gian của yeah, rồi sau lúc về Việt Nam mình chỉ, kiểu, okay.
Let's start something new, something that I care about. Let's switch qua sustainability industry. So it's yeah, I think there's no fixed path that we have to go, mà chị luôn luôn encourage ngay cả em trai chị vừa mới ra trường cái nghĩa là explore things when you're young. You don't have kids and don't have to take responsibilities for anyone, anything except for yourself. So cái đấy là một cái privilege để mà có thể go and try different things, đúng không? Đấy, highlight cho các bạn. Thế thì mình đi a little bit deeper vào cái công việc của em. Thì, trong cái quá trình làm việc của em thì có dự án nào mà em so far cảm giác tự hào nhất, bởi vì là nó đã tạo ra một cái sự khác biệt hay là thay đổi tích cực trong công ty của mình không? Em nghĩ là có, em nghĩ là có một cái dự án, mà em làm em rất là thấy rất là thú vị đó là, ờ, match email của user tới lại một cái với lại, tất cả những cái identifier ở trong những cái system khác nhau. Thì hồi trước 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 cái, dự án đó của em á, thì một cái user ID chẳng hạn, nó sẽ có 2 cái email. Cái pain point á là mọi người không có biết là cái email nào nó gắn với cái user nào at the recent moment. Thì cái dự án của em là, kiểu, em centralize, em đưa một cái system để mà, kiểu, em clean email from the very get go á, kiểu, em clean, kiểu, những cái raw emails để có những cái, kiểu, những cái hash emails mà, kiểu, nó uniform và, kiểu, em bắt đầu, kiểu, dùng logic để mà match nó với lại những cái system khác nhau. Thì em nghĩ là nó business impact là, kiểu, nó giúp cho the email marketing team, cái team email marketing á, nó tìm được cái email đúng để mà gửi email tới đúng người. Chứ hồi xưa là, kiểu, gửi tùm lum tà la, gửi mà, kiểu, hông biết là tới đúng email hay không. Và, kiểu, tốn tiền nữa, cho nên là em cut a lot of expenses for them in terms of, kiểu, finding the right email to send, Ừm, finding the những right user email to send the emails to. Ừm. wow, những cái bé bé như thế mà chị không biết là nó có nhiều impact như thế luôn, tức là cái việc email ấy, yeah, I was not aware. Ờm, Yeah. trong cái quá trình mà, phát triển của em từ cái hồi đi ra khỏi nhà tới giờ ấy, thì, chị tưởng tượng là có rất là nhiều khó khăn trong cái quá trình phát triển bản thân, thì em có thể chia sẻ về một cái favorite failure đã giúp em trưởng thành hơn không? Ừm, thì cái hồi đó mà em làm ở BCG thì cái môi trường mà consulting nó rất là cutthroat, mà hồi đó em rất là bé á chị, em chỉ mới có 21 tuổi thôi á. Và, kiểu, lúc đó thì em không có phải là một đứa mà nói năng rất là mạch lạc, trôi chảy. Ờm, hồi đó em là một cái đứa mà, kiểu, rất là excited about everything, cho nên em sẽ "Ô, mọi người ơi, trời ơi, mọi người có biết không?" Cái xong rồi tự nhiên quên mất cái ý mà sau đó em cần nói là cái gì, you know? Thì cái hồi đó ở Momo thì cái nó hông quan trọng, tại vì em chỉ code thôi và, kiểu, em chỉ nói chuyện bình thường với lại các anh chị thôi á. Nhưng mà cái hồi đó mèo nào ở BCG mà, kiểu, em nói chuyện bằng cách đó là có một lần trong một cái bữa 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 trưa ăn với mọi người, rồi em kể chuyện cho mọi người, cái xong rồi em cũng rất là excited, kiểu, nói chuyện mà, kiểu, cũng quên mất là mình cần nói cái gì á. Rồi trong cái bữa trưa đó trước mặt tất cả, kiểu, 10 người trong team em, thì cái chị team lead, kiểu, call me out, bảo là "Thương ơi, sau này mà em nói chuyện á, I know that you're young and you're very excited. Mà, kiểu, mỗi lần mà em nói chuyện, you just have to think through what you want to say before you say the things. Because right now, the way that you're saying things is like" nói là mọi người ơi!" Cái xong rồi em quên mất là em cần nói cái gì, kiểu, em kéo tất cả attention của mọi người tới em, và em, kiểu, let them wait, để em, kiểu, bắt mọi người chờ, em nghĩ để mà em cần nói cái thứ đó ra. It is not professional and it is a waste of time đối với mọi người. Thì em nghĩ là cái moment đó nó change em chị. Nó làm em thay đổi rất là nhiều. Nó làm em nghĩ nó hurt, it hurts so bad. Tại vì đó là tất cả các anh chị mà em respect, là, kiểu, chị đó call em out mà, kiểu, mà hồi đó mà mình cũng nhỏ, cho nên là nhưng mà em nghĩ là sau cái experience đó em trưởng thành lên. Em
trước khi mà em nói gì thì em nghĩ rất là sâu về cái điều mình muốn nói, và, kiểu, sau này khi mà em cần nói cái gì thì những cái pause của em nó rất là intentional, chứ không có phải là em chờ, không phải là bắt mọi người chờ để mà, kiểu, ờm, để nói là mình muốn nói cái gì. Ừm, Ừm, chị hiểu thì cái rồi. đó nó yeah, I got better with time. Thì bây giờ là trong công việc là, kiểu, em nghĩ là em là cái đứa mà technical mà, most well spoken. Ờ, tại vì em nghĩ là em follow through, kiểu, my thoughts from the beginning to the end. Yes, Yeah, that tại is vì cái very good experience story đó. to share. Yeah, Thanks for sharing em. yeah. Um, yeah, fillers, I think chị nghĩ chị học nhiều từ filler hơn là những cái mà chị, kiểu, easily achieve. Ờ, và, yeah, filler is really good when we learn how to squeeze lessons out of it and grow from it. Nên là đây là cái mà chị muốn highlight cho những bạn đang nghe để các bạn biết. Nếu mà được quay lại nói chuyện với một cô bé 16 tuổi, lúc vừa mới ngồi nhà đi qua Ấn Độ, em sẽ nhắn nhủ điều gì? That is a very hard question. Em nghĩ là em sẽ nhắn nhủ, 16-year-old self là, kiểu, everything will be okay á. Kiểu, trust what you're doing, tin vào những cái điều mà mình đang làm và làm nó, ờ, và mọi thứ nó sẽ đâu vào đó. Ừm, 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 um, kiểu, willing to take risks. yes, willing to take risk. Course. Trong cái, ờm, chị nghĩ là chắc là khi mà làm công việc thì em rất là bận, làm sao để em giữ được sự cân bằng, giữa công việc của mình cũng như là có thời gian để dành được vui. Em really relate với chị tại vì em cũng, kiểu, chạy á, cho Hứm, nên là, kiểu, em nghĩ là, kiểu, cuộc sống rất là bận rộn, là, kiểu, không có lúc nào mà, kiểu, mình có time cho một cái gì đó. Và em nghĩ là cái việc mà giúp em cân bằng cuộc sống đó là, kiểu, luôn luôn make times for things. Em make times cho em make time công việc của em make time cho bạn bè của em make time cho cái việc mà em đi climb, em đi leo ừm, núi, yeah, em make time cho cái việc mà em, kiểu, đi chạy. Ờ, em make time cho cái việc ngồi coi ti vi. yeah, same. Because life isn't just, kiểu, go, go, go. Em yeah, I think, kiểu, 8 years of hustling taught me là, kiểu, it's okay to just sit down and, kiểu, watch TV and rewind. Yes, Yeah, okay, thì yeah, yeah. understand, same với chị, cái gì chị cũng cần put on calendar, nhưng mà sometime, over the weekend ấy, thường thứ Bảy là chị sẽ I make it less structured. Basically, I'm just like, let's not structure this day, too much. Thì, yeah, spend time with friends, very important. You have other things outside of work, you know. Câu hỏi của chị cuối cùng cho em đó là trong 5 năm tới, ngoài công việc thì em muốn trở thành một con người như thế nào? Ừm, 5 năm tới thì em muốn chạy một cái marathon. But you can do it in next year. It's easy. Với, kiểu, I just have such a high hope for myself ấy chị. Nếu mà Ừ, em làm đó thì em, kiểu, em phải make sure là, kiểu, the time is good. Um, right now, em cut down từ, kiểu, tầm 13 phút khi mà em mới bắt đầu chạy, bây giờ em chạy 1 mile thì là 10 phút, thì là 1 cây trong 5-6 phút. OK, Yeah, 5-6 5 phút. sáu phút. Thì Yeah. em, kiểu, muốn giữ được cái pace đó trong một cái marathon. Yeah. With that pace, you can do marathon in like less than 4 hours. It's easy. Yeah, nhưng mà em nghĩ là em pace á là em làm em cảm thấy mệt sau 10 cây, cho nên là em nghĩ là figuring out how to sustain that, for a whole Ừm, marathon would be really good. yes. Em cũng OK. muốn, kiểu, giỏi climb hơn. Ừm, Yeah, I've been doing it for 3 years, nhưng mà, kiểu, em vẫn rất là sợ độ cao cho nên hy vọng là ừm. mai thì em sẽ ít Wow, sợ cái đấy chị cao sợ hơn. đấy, nên là chị Sunny không có leo đâu. Ờ, em muốn travel nhiều Ừm, nhiều nơi, em muốn travel tới Europe, I have never been to Europe. Yeah, em nghĩ là em muốn như thế nào hả? Cũng không phải là yên ổn, nhưng mà, kiểu,
kiểu, a sense of stability in my life, kiểu, có một cái sự bình yên trong trong cuộc đời em á. You can start doing it today and or tomorrow. Great. Thank you so much for the conversation. Chị nghĩ là this is the first time we talked in um, So long. yeah. Yeah. So I appreciate the time. Và chị nghĩ là chị học được rất là nhiều từ em và chị nghĩ là người nghe cũng thể học được những câu chuyện từ việc đó là phải là willing to try và đây là cái chị embrace và encourage rất là nhiều bạn trẻ làm đó là try different things bởi vì là nhiều bạn thường hỏi chị là hey, how do I find my passion? I'm like, what have you done? Like, yeah, if you don't try, you don't know what you like. So just go try. And một cái nữa mà chị note chị thấy rất là hay đó là cái quá trình chị trưởng thành phát triển của em ấy, you seem to learn a lot from different experiences. Đó là mỗi cái thì em là extract ra được là reflect lại là để xem là oh I like this, you know. Great, enjoy the rest of your day và lúc mà em về Việt Nam thì em nhớ nhắn chị so we can hang out. Yeah, for sure. Yeah, Yes. thank you so much for, Mhm. reaching out. Yes, of Yeah, course. Have a nice day. Bye bye yeah. em nha. You too. Good night. Bye Ừm. bye chị. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe Sunny Valley thung lũng nắng. Nếu bạn thấy tập này hữu ích, đừng quên chia sẻ cho người thân yêu và để lại đánh giá để podcast được lan tỏa xa hơn nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào tuần sau. Chúc các bạn luôn bình an, đầy năng lượng và sống đúng với chính mình.